cực nóng. Năm 2026, nếu không biết điều này, bạn có thể sẽ bị lỡ chuyến bay. Năm 2026, Hồ Chí Minh có 2 sân bay. Sân bay thứ hai của Hồ Chí Minh có tên là Hồ Chí Minh Long Thành. Năm 2026, khi đặt vé máy bay, nhớ để ý ký hiệu sân bay là SGN hay LTQ nha. SGN là sân bay Tân Sơn Nhất, nằm trong thành phố Hồ Chí Minh, còn LTQ là sân bay Long Thành, nằm ở Đồng Nai. Chỉ cần đặt sai là lỡ chuyến bay, lỡ công việc và tốn tiền taxi di chuyển qua lại, thậm chí không kịp là mất vé luôn. Mọi người có thể inbox cho em để xem vé cho mọi người được chính xác nhất nha.